Chào các bạn, trong video này chúng ta sẽ tìm hiểu một cái cấu trúc lệnh mới, đó là lệnh Digital Read. Thì lệnh Digital Read này có chức năng cho phép chúng ta đọc tín hiệu ngõ vào là nút nhấn để kiểm tra xem là chúng ta có nhấn nút hay không để đi điều khiển một cái tập lệnh khác. Thì để cho cái lệnh Digital Read hoạt động hiệu quả và chính xác thì chúng ta cần phải kết hợp một cái cấu trúc điều khiển, đó là cấu trúc điều khiển if. Thì nguyên lý hoạt động của cấu trúc điều khiển if này sẽ hoạt động như sau. Đầu tiên thì một cái chữ if mở ngoặc tròn và cái điều kiện này đó là cái lệnh kiểm tra xem trạng thái ngõ vào là 0 hay là 1, tức là cái nút nhấn có nhấn hay không. Nếu như kết quả trả về là đúng thì sẽ thực hiện cái khối lệnh ở trong cái dấu ngoặc kép này, còn nếu như kết quả trả về là sai thì sẽ thực hiện cái lệnh ở bên ngoài. Rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu cái đấu dây ngõ vào, tức là đưa tín hiệu ngõ vào là nút nhấn là mức cao hay là mức thấp thì sẽ đấu dây như thế nào ha. Thì các bạn thấy trong cái mặt này, khi chúng ta mong muốn là gì, chúng ta nhấn nút thì sẽ đưa tín hiệu là cái mức 0 đưa vào cái chân cho Arduino đọc. Như vậy để cho Arduino hiểu được là có nhấn nút thì chúng ta phải kiểm tra, nếu như cái nút nhấn bằng 0 thì nó sẽ thực hiện cái lệnh 1 hoặc cái lệnh 2. Như vậy bình thường khi mà chúng ta chưa nhấn nút thì ở tại cái chân này, cái chân số 3 này ha, thì lúc này nó sẽ không hiểu được nó đang ở trạng thái là mức thấp hay là mức cao. Thì các bạn có thể thử rồi, các bạn có thể đấu như thế này và các bạn chừa đây, thì các bạn xem ở trên cái chân của các bạn ngõ vào nó sẽ chớp tắt, nghĩa là nó đang bị nhiễu và nó không, có lúc nó là 2V, có lúc nó là 3V, có lúc nó là 4V. Như vậy nó sẽ làm cho chương trình mình chạy sai. Như vậy khi mà chúng ta chưa nhấn nút, có nghĩa là chúng ta chưa đưa cái mức 0 vào cho cái chân để nó hiểu là nhấn nút, thì chúng ta phải đưa cái chân này về cái mức cao, đó là giống như trạng thái là không nhấn nút là mức cao, tức là 5V. Như vậy chúng ta sẽ nối một cái điện trở đưa vào cái chân này ha, và chúng ta sẽ nối cái sau điện trở đó về cái chân 5V. Đây là cái mặt là điện trở nối vào nguồn 5V. Thì bình thường khi mà chúng ta chưa nhấn nút thì điện áp 5V sẽ đổ về đây thông qua cái điện trở và đưa vào chân 3V. Khi chúng ta nhấn nút thì cái nguồn CND sẽ đi tới đây và chạy tới đây. Do đặc tính của điện trở là cản trở dòng điện, giống như dòng nước gặp chỗ nào bị chặn lại thì sẽ đổi hướng đi chỗ khác. Như vậy chúng ta thấy là gì, tại đây rất là thông, đúng không, cho nên là dòng điện sẽ đổ ngược về chân số 3 này. Do đó ở đây hình thành điện áp là 0V do từ đây tới đây. Thì mặt này người ta gọi là mặt điện trở kéo lên, sẽ làm cho cái chân này ở mức cao khi mà chúng ta chưa nhấn nút. Đó, như vậy để kiểm tra là có nhấn nút thì chúng ta phải kiểm tra là mức 0 ha. Tiếp theo đây là cái mặt mà khi chúng ta nhấn nút, chúng ta mong muốn đưa một cái điện áp 5V vào cái chân cho Arduino hiểu. Như vậy để hiểu được thì chúng ta phải thực hiện là kiểm tra, nếu có nhấn nút thì sẽ bằng 1. Rồi, như vậy cũng tương tự như ở cái bài trước, ở cái điện trở kéo lên như lúc trước, thì mà khi chúng ta chưa nhấn nút, điện áp ở đây sẽ hình thành là 1V, 2V, 3V, mà sẽ làm cho cái Arduino hiểu nhầm và bị nhiễu, bị chạy sai. Do đó khi mà chúng ta chưa nhấn nút, chúng ta phải đưa cái điện áp 0V vào chân này để cho nó hiểu là không có nhấn. Như vậy chúng ta sẽ nối một cái điện trở tới cái chân này và chân còn lại chúng ta sẽ đưa về chân GND của Arduino. Như vậy khi mà chúng ta chưa nhấn nút thì chân GND sẽ nối vào điện trở và đưa vào đây là 0V, và khi chúng ta nhấn nút sẽ làm cho điện áp 5V đổ xuống đây, thì điện áp sẽ không đổ qua đây do là cản trở dòng điện. Do đó ở đây sẽ hiểu là 5V khi chúng ta nhấn nút. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tiến hành lập trình cho cái bài tập này như sau ha. Rồi, tương tự thì bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái sơ đồ đấu dây ngõ ra cho Arduino giống như bài tập trước, đó là chân số 10 sẽ điều khiển một con LED
và chân số 3 sẽ đọc tín hiệu ngỡ vào của Arduino. Và bây giờ trên chương trình lập trình Arduino tôi sẽ tiến hành đi lập trình. Rồi tôi sẽ tạo ra cái chương trình mới và tôi đặt tên cái chương trình này là Digital RISC. Và đây là bài 7. Các bạn lưu ý code của chương trình này tôi sẽ thực hiện lưu dưới phần mô tả của video. Các bạn có thể tải về để có thể là tham khảo. Rồi, như vậy đầu tiên chúng ta có sử dụng hai cái chân, đó là chân số 10 và chân số 3. Chúng ta sẽ khai báo in chân số 10 in less bằng 10 chấm phẩy. Tiếp theo là in nút nhấn sẽ bằng là số 3 chấm phẩy. Rồi, như vậy chúng ta đã khai báo xong hai cái chân chúng ta được sử dụng trong chương trình này. Tiếp theo là chúng ta sẽ khai báo cho nó là cái chức năng là ngõ vào hay là ngõ ra bằng von stop. Rồi, chúng ta sẽ thực hiện pin mode. Đầu tiên là cái chân less sẽ là cái output chấm phẩy. Tiếp theo cái nút nhấn là cái input, nút nhấn phẩy input. Như vậy là chúng ta đã khai báo xong một cái chân là ngõ ra và một cái chân là ngõ vào. Bây giờ chúng ta sẽ đi tiến hành lập trình để đọc cái tín hiệu ngõ vào từ cái chân của Arduino. Bây giờ chúng ta sẽ vào chương trình chính von loop. Rồi, bây giờ trong chương trình chính chúng ta sẽ thực hiện cho phép đọc cái nút nhấn ngõ vào và lưu vào một cái biến tạm ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ đặt lên một cái biến in đọc nút nhấn sẽ bằng là cái hàm mà chúng ta sẽ sử dụng đó là hàm Digital RISC và chân là chân đọc là nút nhấn. Tóm lại như vậy là chúng ta đã đọc được cái tín hiệu từ cái chân nút nhấn nếu như có nhấn và lưu vào cái biến này, thì cái biến này nó sẽ trả về kết quả là 0 hoặc là 1. Như vậy chúng ta phải kiểm tra xem nó là 0 hay là 1 thì nó sẽ đưa vào điều khiển một cái lệnh nào đó. Thì bây giờ tôi muốn là khi mà có nhấn nút thì sẽ làm cho chương trình là đèn chớp tắt với chu kỳ là 2 giây giống như bài tập trước ha. Thì bây giờ chúng tôi sẽ thực hiện kiểm tra nếu điều kiện đọc nút nhấn này mà bằng 1, tức nghĩa là ngõ vào mức cao. Đóng ngoặc lại thì sẽ thực hiện cái lệnh đó là Digital Right cho con led sáng mức 2 chấm phẩy, và tôi muốn là 2 giây thì nó tắt delay 2000, và sau 2 giây thì đã tắt, đúng không? Thì Digital Right less mức loud. Kết thúc chương trình. Rồi, bây giờ tôi sẽ đọc lại chương trình của chúng ta ha. Thì chương trình của chúng ta là sử dụng con led số 10 và cái nút nhấn ở chân số 3, và chúng ta sẽ khai báo con led là output và nút nhấn là input. Chúng ta sẽ thực hiện tạo ra một cái biến để lưu cái giá trị nút nhấn ở vào, thì cái giá trị này sẽ là 0 hoặc 1 ha. Thì đọc một cái nút nhấn ở vào thì chúng ta dùng cái hàm Digital RISC. Rồi bây giờ nếu như nút nhấn này ở trạng thái bằng 1, có nghĩa là có nhấn nút, thì sẽ thực hiện một cái khối lệnh này. Thì khối lệnh này sẽ làm cho cái đèn sáng, và sau 2 giây sẽ làm cho đèn tắt, và
kiểm tra xem. Ở đây là dấu ngoặc cho cái hàm if và ở đây là dấu ngoặc cho cái chương trình chính. Như vậy là chúng ta thấy là viết có thể là đúng ha. Thì bây giờ để chắc chắn chúng ta sẽ biên dịch theo chương trình mình hoạt động đúng hay không. Rồi chúng ta thấy là chương trình biên dịch không có lỗi. Bây giờ chúng ta sẽ đi tiến hành đấu dây cho nút nhấn nó vào ha.